Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, Jolene là một bộ phim điện ảnh năm 2008 của Mỹ do Dan Ireland làm đạo diễn, dựa trên truyện ngắn Jolene Alive của El Doctorow. Nó đánh dấu bộ phim đầu tay của Jessica Chastain, một nữ diễn viên và nhà sản xuất người Mỹ, người nổi tiếng với các vai diễn trong các bộ phim có chủ đề nữ quyền. Trong bộ phim này, cô vào vai nữ chính Jolene, một cô gái trẻ, mồ côi, đã dành 16 năm du hành xuyên quốc gia để trải nghiệm cuộc sống, tình yêu và những nỗi đau. Jolene là một cô gái trẻ, mồ côi, có vẻ đẹp và sự tươi tắn, thu hút sự chú ý và ngưỡng mộ của đám đông, trong khi phụ nữ có xu hướng coi cô như kẻ thù. Để thoát khỏi sự tù túng trong một nhà nuôi dưỡng không thỏa đáng, cô quyết định kết hôn với Mickey, một thanh niên chân thành, yêu cô nhưng không thể chu cấp cho cô. Họ chuyển về sống với chú Phil và dì Kay của Mickey. Vào đêm trước sinh nhật của cô, Jolene hỏi Mickey về mẹ của anh, nhưng anh từ chối cô và bắt đầu khóc. Để làm cho anh ta cảm thấy tốt hơn, cô đã quyến rũ anh ta, nhưng sự thiếu kinh nghiệm của Mickey dẫn đến tình dục không thoải mái và không có niềm vui. Ngày hôm sau, Mickey và chú Phi chúc mừng sinh nhật Jolene và Kay yêu cầu Jolene lau sàn nhà. Phil bước vào, bị thu hút bởi sự hồn nhiên và sexy của Jolene. Anh tiến tới và họ có quan hệ tình dục. Họ bắt đầu một mối tình say đắm. Phil hứa sẽ xây một ngôi nhà cho hai người họ và yêu cầu Jolene giữ bí mật về mối quan hệ của họ. Nhưng chuyện của họ sớm bị phát hiện. Khi bắt gặp Phil và Jolie trên giường, Kay đuổi Jolene ra khỏi nhà và tống cô vào một trại tâm thần, nơi cô có quan hệ tình cảm với Kindy, một người bảo vệ đồng tính nữ. Kindy đưa Jolene ra khỏi bệnh viện tâm thần và giấu cô trong căn hộ của mình. Sử dụng số tiền từ những bức chân dung của mình, Jolene rời đi và lên một chiếc xe buýt về phía tây, ra khỏi Nam California. Jolene kết thúc ở Arizona, làm nhân viên phục vụ tại một quán ăn ngoài trời. Ở đó cô đã gặp Coco Lager, một nhạc sĩ và nghệ sĩ xăm mình đầy tham vọng. Cô nhanh chóng kết hôn với anh ta, khi người vợ khác của anh ta xuất hiện cùng đứa con gái nhỏ của Coco. Jolene lại tiếp tục tìm đến Las Vegas và nhanh chóng kết giao với Sean Fulton, một người rất giàu có và rất được cô lấy lòng. Nhưng sau cái chết không đúng lúc của anh ta, Jolene một lần nữa kết hôn với Brad Benton, con trai của một gia đình giàu có nhưng hay ghen tuông. Khi quá khứ của Jolene bị bại lộ, hắn đã đánh đập cô một cách tàn nhẫn. Bộ phim có vẻ được các nhà phê bình đánh giá cao và nhận được nhiều khen ngợi. Nhưng đối với tôi, đây là một bộ phim khá tệ, với những cảnh khỏa thân và bạo hành phụ nữ. Bộ phim có sự khiêu gợi và cũng có những sự hài hước nhất định. Nhưng tôi thật sự không hiểu nổi bộ phim muốn nhấn mạnh điều gì. Nếu không có sự diễn xuất tuyệt vời của tất cả các diễn viên và những cảnh khỏa thân nóng bỏng, có lẽ bộ phim sẽ thật sự nhàm chán, với những sai lầm lặp đi lặp lại của một cô gái trẻ, cụ thể là Jolene, bị mắc kẹt trong một chu kỳ tuyệt vọng vô tận. Jolene thật sự là một cô gái đáng thương khi sớm mồ côi khi còn trẻ và phải dựa vào những mối quan hệ với những người đàn ông khác nhau để tồn tại. Chính điều đó đã khiến cô trở thành nạn nhân của những vụ lạm dụng và bạo hành. Nhưng cô cũng vô cùng đáng trách khi bản thân cô lại phụ lòng những người yêu thương mình. Người chồng đầu tiên của cô ấy là Mickey đã nhảy cầu tự tử khi biết cô ngoại tình với chú của mình. Jolene cũng lợi dụng Kindy để giúp cô trốn khỏi trại giáo dưỡng. Cô ấy quá ngây thơ để đưa ra những phán đoán tốt hơn. Thay vào đó, hết lần này đến lần khác, cô lặp lại những sai lầm khủng khiếp nhưng không bao giờ rút ra được kinh nghiệm, không bao giờ học hỏi, để rồi không vượt qua và kết thúc bằng việc mỉm cười khi nghĩ về một ảo tưởng nào đó dựa trên một câu chuyện sẽ không bao giờ xảy ra. Với thời lượng hơn 120 phút, có vẻ là hơi dài cho một cốt truyện nhàm chán và đơn giản. Có lẽ màn trình diễn xuất sắc của Jessica Chastain là điều duy nhất khiến cho bộ phim nhận được những đánh giá tốt từ các nhà phê bình. Đây là bộ phim đầu tay của Jessica Chastain và cô đã có màn ra mắt hoàn toàn ấn tượng và xuất sắc. Đó không phải là một vai diễn dễ dàng, đặc biệt là khi có liên quan nhiều đến tình dục, cảnh khỏa thân và các phạm vi cảm xúc mà cô ấy thể hiện. Bộ phim cũng đưa ra một thông điệp rằng tình dục tự nó không thể duy trì một mối quan hệ thân mật. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.